Xin chào và chào mừng quý vị đến với buổi lễ bốc thăm vòng knock-out AFC Cup 2022 diễn ra tại Kuala Lumpur, đại bản doanh của Liên đoàn bóng đá châu Á AFC. Tôi là Won Jung Wan, một lần nữa được vinh dự trở thành người dẫn chương trình cho buổi lễ ngày hôm nay. Vòng bảng AFC Cup đã tạo ra nhiều cuộc chạm trán thú vị, bắt đầu từ khu vực phía Tây và Nam vào tháng 4. Tiếp theo là các khu vực Đông Nam Á, Trung Á và Đông Á đã kết thúc thành công vào cuối tháng trước. Nhân cơ hội này, chúng tôi muốn chúc mừng các câu lạc bộ đã xuất sắc lọt vào vòng knock-out của giải đấu này. Từ phía Tây, phía Nam, khu vực Đông Nam Á, Trung Á và Đông Á, mùa giải AFC Cup 2022 đã mang đến cho 37 câu lạc bộ cơ hội tỏa sáng trên đấu trường quốc tế. Và giờ đây, danh hiệu AFC Cup đã ở trong tầm tay. Tuy nhiên, con đường phía trước vẫn còn khá xa và người hâm mộ bóng đá châu Á có thể mong đợi những cuộc chạm trán gay cấn hơn nữa. Ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn hướng mắt lên màn hình để nhìn lại những khoảnh khắc ấn tượng nhất mà chúng tôi ghi nhận từ vòng bảng. Xin cảm ơn. Trước khi chúng ta chuyển sang phần tiếp theo của sự kiện hôm nay, xin kính mời quý vị và các bạn nhìn lên màn hình để nghe lời phát biểu của Tổng thư ký FC, ông Datuk Seri Winsor John. Xin chào các hiệp hội, các câu lạc bộ, người hâm mộ bóng đá và các bạn báo chí thân mến. Xin chào những người bạn của tôi. Thay mặt Chủ tịch AFC Salman bin Ibrahim Al Khalifa, chào mừng mọi người đến với một trong những sự kiện nổi bật của bóng đá châu Á, lễ bốc thăm vòng knock-out AFC Cup 2022. Sau đại dịch, các trận đấu của môn thể thao vua đã quay trở lại và chỉ cách đây 2 tuần, vòng bảng AFC Cup đã khép lại với những màn trình diễn ấn tượng của các câu lạc bộ trải dài trên 5 khu vực, nơi mà vinh quang đã đến với những người xứng đáng. Niềm đam mê là không thể phủ nhận khi hàng nghìn người hâm mộ đã đến sân để chứng kiến các trận đấu tại AFC Cup. Quan trọng hơn, câu lạc bộ từ các hiệp hội thành viên đang trên đà phát triển của tất cả 5 khu vực đã có cơ hội được thi đấu ở giải bóng đá cấp châu lục một lần nữa. Chúng tôi muốn gửi lời cảm ơn đến 10 hiệp hội thành viên và các chính phủ nước chủ nhà vì đã hỗ trợ Liên đoàn hoàn thành vòng bảng một cách thành công. Đây không phải là lần đầu tiên chúng ta chứng kiến sự phát triển đáng kinh ngạc bởi khoảng cách giữa các đội bóng của châu lục đang tiếp tục được thu hẹp. Cụ thể, đây là lần đầu tiên chúng ta có 2 đại diện của khu vực Tây Á, Đông Nam Á và Trung Á, một câu lạc bộ từ khu vực Đông Á vượt qua vòng bảng. Sự phát triển không chỉ diễn ra giữa các đội bóng, mà nó còn giúp tăng tiêu chuẩn cho giải đấu sau mỗi mùa giải.
but many are more committed than ever towards raising the bar with each passing edition. It exemplifies Nó thể hiện tham vọng của Liên đoàn bóng đá châu Á AFC, đó là nâng cao tiêu chuẩn của bóng đá châu lục lên tầm thế giới. Một lần nữa, chúng tôi xin gửi lời cảm ơn các câu lạc bộ. Ngoài ra, tôi xin gửi lời tri ân đến các hiệp hội thành viên, các phương tiện truyền thông, các đối tác thương mại, truyền hình. Và tất nhiên là tất cả những cổ động viên nhiệt thành luôn đứng sau giải đấu này. Và cuối cùng, xin chúc cho các câu lạc bộ trong lễ bốc thăm ngày hôm nay thật nhiều may mắn. Xin cảm ơn mọi người. Cảm ơn ông Datuk Seri Wonso. Trở lại nội dung bốc thăm, hôm nay chúng ta sẽ đi theo thứ tự sau đây. Khu vực Tây Á, Trung Á, Đông Nam Á, sau đó là vòng playoff liên lục địa. Để giúp quý vị hiểu rõ hơn về quy trình, xin mời mọi người nhìn lại thể thức bốc thăm. AFC Cup 2022 Knockout Stage Draw Mechanism. Participating clubs. 8 đội bóng được in đậm trên màn hình sẽ tham gia tranh tài tại vòng knockout, vòng chung kết khu vực và chung kết liên khu vực AFC Cup 2022. Đội chủ nhà của vòng chung kết khu vực và playoff liên khu vực sẽ được quyết định trong quá trình bốc thăm, tức đội đầu tiên được bốc thăm sẽ là đội chủ nhà của trận đấu. Sau đây là các cặp đấu của vòng bán kết khu vực Tây Á AFC Cup 2022. Đội đứng thứ hai có thành tích tốt nhất bảng B như đã thông báo trước đó trong hình thức bốc thăm vòng bảng. Các trận đấu sẽ được diễn ra một lần duy nhất vào ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 năm 2022 tại sân nhà của đội A. Đội thắng của các cặp đấu sẽ giành quyền vào chơi trận chung kết khu vực phía Tây được diễn ra vào ngày 4 tháng 10 năm 2022. Trận chung kết khu vực Trung Á AFC Cup chỉ có một lượt trận sẽ được tổ chức vào ngày 17 tháng 8 năm 2022. Đội thắng sẽ bước vào vòng bán kết liên khu vực diễn ra vào ngày 7 tháng 9 năm 2022. Sau đây là các cặp đấu của vòng bán kết khu vực Đông Nam Á AFC Cup 2022. Dựa trên các kịch bản có thể xảy ra, trong đó có câu lạc bộ xếp thứ hai có thành tích tốt nhất từ bảng đấu mà chúng tôi đã đề cập tại hình thức bốc thăm vòng bảng. Tương tự chỉ có một lượt trận và các trận đấu diễn ra vào ngày 9 và 10 tháng 8 tại sân của đội A. Trong đó đội thắng sẽ tham dự trận chung kết khu vực Đông Nam Á AFC Cup 2022 vào ngày 24 tháng 8. ATK Mohun Bagan giành vị trí cao nhất tại AFC Cup 2022 khu vực phía Nam và đủ điều kiện tham dự vòng bán kết liên khu vực AFC Cup 2022 theo thể thức một lượt trận vào ngày 6 và 7 tháng 9 năm 2022. Eastern Long Lion cũng giành vị trí tương tự ở khu vực Đông Á và đủ điều kiện tham dự vòng bán kết liên khu vực AFC Cup theo thể thức một lượt trận vào ngày 6 và 7 tháng 9. Interzone semifinals to be played as a single leg match on the 6th and 7th of September 2022. Mode of competition. The winner of the West Zone final shall qualify to the AFC Cup final. Đội thắng của trận chung kết khu vực Tây Á sẽ tiến thẳng đến trận chung kết AFC Cup. 4 câu lạc bộ xuất sắc nhất của khu vực Trung Á, Nam Á, Đông Nam Á và Đông Á sẽ được chia cặp thi đấu. Trong đó mỗi đội chỉ thi đấu một lượt trận với đối thủ để xác định đội chiến thắng. Hai đội thắng cuộc của vòng bán kết liên khu vực sẽ tiếp tục cạnh tranh tại vòng chung kết liên khu vực. Trong đó, đội chủ nhà được xác định là đội thắng của trận bán kết liên khu vực 1. Đội thắng ở trận chung kết liên khu vực sẽ điền vào vị trí còn lại tại trận chung kết AFC Cup.
following match sequence shall apply for the Hai single đội leg sẽ chỉ thi đấu một final lượt at trận the venue tại of sân the nhà winner của đội of the thắng tại interzone trận chung kết final. liên khu vực. Draw principles. There will be Có 4 4 nhóm pots: khu vực phía Tây, West, Trung, Central, Đông Nam Á, and cũng như vòng ASEAN playoff zones, liên khu vực. as well as the interzone playoff. The clubs will be placed in the Vị trí pots của câu lạc bộ according to tại their mỗi nhóm zonal phụ thuộc vào distribution. khu vực. There will be no seeding Sẽ không and phân chia no hạt giống country và ưu tiên protection. quốc gia. Therefore, an open draw will be implemented in each pot. Draw procedure. Quy trình The bốc draw thăm will diễn ra proceed theo in thứ the tự như sau. following sequence. West zone. Ở khu vực The phía Tây, first and second quả cầu đầu balls tiên drawn được bốc from the ra West tại zone khay phía pot Tây shall sẽ là be đội A, placed as đội chủ Team nhà. A, host club, and Team B, Tương tự, quả away cầu club, thứ hai respectively tức là in đội the B West zone là đội khách. final. The same procedures apply to the Quy trình Central tương tự and được áp dụng ASEAN cho khu vực Trung zones. Á và Đông Nam Á. Interzone playoff. Playoff The liên khu vực. first and second Quả balls cầu đầu drawn tiên from và the thứ hai được interzone bốc ra từ playoff khay pot playoff liên khu shall be vực placed sẽ là as đội A, Team là đội chủ nhà. host clubs, Trong while khi the hai quả cầu còn lại remaining two balls sẽ được xác shall định be là đội B, placed as là Team đội B, khách. away clubs of the interzone semifinal 1 and 2 respectively. This shall conclude the draw for the AFC Đó là Cup 2022 knockout stage. cơ chế bốc thăm chính thức vòng knock-out AFC Cup 2022. Như đã giải thích, thông qua video, đội chủ nhà tức đội A của vòng chung kết khu vực và playoff liên khu vực sẽ được quyết định theo hình thức bốc thăm, tức là đội đầu tiên được bốc thăm sẽ là đội chủ nhà tương ứng. Và bây giờ mọi thứ đã rõ, xin trân trọng kính mời Phó Giám đốc Bộ phận thi đấu và sự kiện bóng đá Abbas Bedikulov sẽ tiến lên sân khấu để điều hành buổi lễ. Greetings from Kuala Lumpur, Malaysia, the home of Asian football. With AFC Champions League final moved to 2023 due to change of season in AFC club competition calendar, we have only one final left in 2022 for our club competition, which will be the final of the AFC Cup on 22 October to be hosted at the venue of the Interzone diễn ra vào ngày 22 tháng 10. Today, we'll decide the path for all clubs all the way Hôm nay, until that chúng ta sẽ xác định con final. đường And this draw tiến will đến những merely trận serve đấu as ở vòng playoff identification của for AFC the Cup host clubs 2022. of the remaining matches to be played in a single leg format. We have 12 clubs still competing in this competition Chúng for ta the có grand 12 prize câu lạc of bộ. 1.5 million US dollars. There are 4 clubs from the West Zone, Có 4 câu lạc Arabi bộ Sports Club from ở Kuwait, khu phía Tây, Al-Sib Club from Oman, East Rifa and Al-Sib, Al Rifa from Oman, Bahrain. Al Arabi They're scheduled to play Kuwait semi-final matches on và 5 East and Rifa 6 September của Bahrain. in Kuwait and Bahrain respectively. We also have 4 clubs from the ASEAN zone. Có 4 PSM câu lạc bộ Makassar đến from từ khu vực Indonesia, ASEAN, Viettel FC from Vietnam, Viettel, Kedah Darul Aman and Kedah Kuala Darul Lumpur Aman City của FC Malaysia. from Malaysia. They're scheduled to play their semi-final matches on 9 Kuala Lumpur and 10 City August in và Indonesia PSM and Vietnam Makassar. accordingly. We also have 2 clubs in the Central Zone. Chúng ta cũng có 2 câu lạc bộ đến từ Trung Á là Saudi Arabia đến từ Uzbekistan và Kuzan đến từ Tajikistan. With the venue to be decided today. And 1 club from each, ATK Mohan Bagan FC from India and Eastern Long Lions from Hong Kong, the winners of each respective zones of South and East, waiting to learn their opponents to play against in the interzone semi-final matches. Due to zonal distribution of this competition and thanks to the pairings fixed prior to the competition, we already know who will play who in the knockout stage of each zone. And the dates of the matches are also confirmed at the beginning of the season. And today we shall identify who will be the host of these single leg matches upcoming later next month. The final of the AFC Cup will be played on 22 October 2022, and by the order of rotation, this year's grand finale will be hosted by the winner of the interzone playoff. It can be Indonesia, Malaysia, Vietnam, Uzbekistan, Tajikistan, India or Hong Kong, depending on who will reach the final among the remaining clubs of the ASEAN, South, Central and East zones. Clubs from Oman, Kuwait and Bahrain, the remaining contenders from the West Zone, will be the guest team of the final match.
In Asia, we have a custom to respect our guests. And following that tradition, we start today's draw from the West Zone, the guests Bây of giờ the chúng ta final sẽ bắt match. đầu với bốc thăm ở khu vực phía Tây Á. Let's identify who will host the final of the West Zone among the Chúng ta pairings sẽ xác định which xem were already fixed đội for the nào sẽ là đội semifinals. chủ nhà của chung kết Tây Á. We have khu vực two Tây Á. pairings here, winner of West Zone semifinal 1 and winner of West Zone semifinal 2. So the ball in my hand will be the host of West Zone final to be Bóng trong tay played tôi sẽ là on đội chủ 4 nhà của October trận chung kết 2022. khu vực Tây Á. And it is Al Arabi Sports Club from Kuwait and Al Sib Club from Oman. Arabi và đội Depending on Al-Sib. who will win the semi-final match, one of these two clubs will be the host of the West Zone final on 4 October 2022. Vậy là Al Arabi sẽ gặp And the Al-Sib. visiting team for the West Zone final will be the remaining ball in this spot. It should be Và winner of West Zone semi-final 2. đội khách And here của is the trận confirmation. chung kết lên khu vực sẽ We là have đội chiến thắng. Pairing of two Bahraini clubs, East Rifa from Bahrain Đó là hai and câu Al lạc Rifa của from Bahrain, Bahrain, playing East Rifa against và each Al other in Rifa. West Zone semi-final 2, and the winner traveling Họ to sẽ bước vào trận West Zone bán kết final thứ to hai của khu either vực Tây Á Kuwait và sẽ or là đội Oman. làm khách trong trận chung kết khu vực Tây Á. Now we know the path of the West Zone, so we continue with our draw and we identify where the final of the Central Zone will be played. Còn bây giờ We chúng ta have sẽ đến khu two vực Trung groups Á. for Chúng Central ta Zone sẽ có completed last month, and winners of hai these two group groups của khu vực will Trung play Á. against each other. Allow me to mix it properly. And the first ball coming out will be the host of the Central Zone final. Quả bóng đầu tiên sẽ là đội chủ nhà của trận chung kết khu vực Trung Á. It is Football Club Khojan from Đó là câu lạc bộ Tajikistan. Khuzan. They played their group Khojan stage của matches in Kyrgyz Tajikistan. Republic, and now they will travel back home to host Uzbekistan representative Khojan sẽ in đón the Sodiana Central Zone Ziga của final on Uzbekistan 17 August vào ngày 17 tháng 2022. 8. And here is a confirmation that the remaining ball was Professional Football Club Sogdiana. They will be the away club of AFC Cup Central Zone Final Đó là on câu lạc 17 bộ August Sodiana Ziga 2022. của Uzbekistan. They traveled to Tajikistan for the group stage matches. Now they will travel again for the Central Zone final to play against FC Khojan. Moving on, in ASEAN Zone, we have khu vực semifinals ASEAN, already trận chung kết khu confirmed vực and sẽ they được tổ will be chức played bởi on đội 9 giành chiến and thắng 10 trong cuộc August. chiến. But now we shall identify who will host the final Chúng of the ta ASEAN Zone from sẽ among xác these định two xem đội pairings. nào sẽ là đội chủ nhà của trận chung The kết khu vực final of ASEAN. ASEAN Zone will be played on 24 August 2022, and the ball in my Trận chung hand kết holds diễn ra the vào name ngày of the host 24 of tháng that 8. match. It is winner of the semi-final 2, which is Vitel FC from Vietnam Viettel or Kuala Lumpur City FC from Malaysia. Sẽ là đội chủ nhà và đón Depending on Kuala the Lumpur outcome City. of semi-final 2, the final of ASEAN Zone on 24 August 2022 will either be played in Vietnam or here in Malaysia. Remaining ball should reveal us the name of the remaining pairing Như vậy in this là đội chủ spot. nhà sẽ là đội And thắng here trong is the trận đấu giữa confirmation. Viettel và Kuala Winner Lumpur of City. ASEAN Zone Còn đội khách semi-final sẽ là đội 1, thắng trong trận bán kết. PSM Makassar from Một. Indonesia and Kedah Đó Darul là Aman from Malaysia will be the away team Đội Makassar in the của final of Indonesia và ASEAN đội Zone. Kedah Darul Aman của Malaysia. Now the interesting part, we have 4 zones who are represented by their champions, and they will be also eventually the host of the AFC Cup final on 22 October, as we explained earlier. So now we will identify what pairings we will have in the semi-final of Interzone played Và on bây giờ 6 chúng ta and sẽ 7 định xem September. là trận đấu bán the kết semi-final Liên khu vực. 1, the first clubs drawn for the semi-final 1 will be the host of Interzone final Đội accordingly. bốc thăm đầu tiên sẽ là đội chủ nhà của trận bán kết liên khu vực. The first ball drawn will be the host of Interzone semi-final 1. Là đội chủ And nhà I của trận have bán kết liên khu vực 1. Eastern Long Lions from Đó là Hong đội Kong. Eastern Long Lion của Hồng The Kông. champion of East Zone will be the host of first semi-final in Interzone on 6 or 7 September 2022. And now we will identify the host of the second Interzone semi-final match.
This club will not play against Eastern Long Lions, but it will be the host of second semi-final. Còn bây giờ chúng ta xác định là đội nào sẽ là đội chủ nhà của trận bán kết thứ hai của Liên khu vực. We have ATK Mohun Bagan FC Đó là from ATK India. Mohun Bagan. Club from Calcutta, they were the winner of the South Zone group, and they ended up as champion of the South Zone, and they will host Interzone semi-final 2 at home. Đội bóng của Indonesia sẽ là đội chủ nhà của trận bán kết Liên khu vực thứ hai. Sogdiana or Hojan, and champion of ASEAN Zone, one of the 4 clubs we already mentioned, they will be playing away in the semi-final matches. The first ball drawn will be playing against Eastern Long Lions in Hong Kong. Quả bóng đầu tiên sẽ là đội sẽ đấu với Eastern Long Lions của Hồng Kông. Champion of Central Zone. Là nhà vô địch của khu vực Trung Á. Professional football club Sogdiana or FC Hojan will travel to Hong Kong to play against Eastern Long Lions. Vậy đó sẽ là đội thắng của đội trong trận đấu giữa Sogdiana của Uzbekistan và Kuzan của Tajikistan. ASEAN Zone, and here is the confirmation. Và đội khách champion of ASEAN Zone, club from Indonesia, Vietnam or Malaysia, they will play against ATK Mohun Bagan FC from India. Đó có thể là Viettel FC hoặc đó là đội bóng đến từ Malaysia. Interzone final will be played at the venue of the pairing Eastern Long Lions or champion of Central Zone, and they will eventually host the final of the AFC Cup as well. This concludes today's draw, and I wish all participating clubs the best luck in the remaining matches. Tham dự được may mắn giành vé vào chung kết AFC Cup 2022 diễn ra vào ngày 22 tháng 10 tới đây. Và dù bạn ở đâu, hãy nhớ an toàn cho chính mình. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt. Thank you, Abbas. Let's recap the draw results. Chúng ta sẽ cùng nhìn lại quá trình bốc thăm. Đây là những cái tên sẽ tham gia vào những trận chung kết khu vực Tây Á, chung kết khu vực Trung Á và chung kết khu vực ASEAN. Khu vực chung kết khu vực Tây Á sẽ diễn ra vào ngày 4 tháng 10, khu vực Trung Á là ngày 17 tháng 8 và khu vực ASEAN là 24 tháng 8. Viettel sẽ đón tiếp Makassar của Indonesia. Trong khi đó, Kuala Lumpur City của Malaysia sẽ đón tiếp Kedah Darul Aman của Malaysia. PFC Sogdiana from Uzbekistan to their venue in Tajikistan for their encounter on 17th of August. Now to the ASEAN Zone, the zonal final will be hosted by the winner of the match between Viettel FC from Vietnam and Kuala Lumpur City FC from Malaysia. Makassar của Indonesia sẽ gặp Kedah Darul Aman của Malaysia. Moving on to the visiting team, it will be from the match between PSM Makassar from Indonesia and Kedah Darul Aman from Malaysia, and this match will take place on August 9th. Finally, for the Interzone semi-finals, the fixtures will be Eastern Long Lions Hong Kong versus champion of Central Zone, and this is semi-finals 1. Now for the Interzone semi-finals 2, ATK Mohun Bagan FC from India will compete against champions of the ASEAN Zone. Đội thắng trong trận Please bán note kết that the Liên khu vực winner 1 of the và đội Interzone thắng trong trận semi-final bán kết 1 Liên khu will vực 2 host the Interzone final on và trận chung kết October AFC 5th, Cup where the winner of that sẽ particular là match trận will đấu be giữa the đội thắng eventual trong trận host chung kết for the Liên khu vực AFC Cup 2022 và final on đội thắng October trong trận chung kết 22nd. khu vực Tây Á vào ngày 22 tháng 10 năm 2022. Xin chúc may mắn cho tất cả các đội bóng tại AFC Cup năm 2022 on October 22nd later this year. And wherever you are, always remember to stay safe. Thank you. Dù bạn ở and đâu goodbye. thì hãy luôn nhớ giữ sự an toàn cho chính mình. Còn bây giờ xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.